Mấy tổng thùng ha? 200 200 này thì chắc kiểu 100 thùng. Thùng nhiêu? Ý là thùng bao nhiêu, sáu mấy à? 63 đồng 100 thùng 6.300. Đuối à? Đuối à? Cái này thì ngon à, nhưng mà nhiều square feet ta, nó bán nhiều square feet mắc như ta. 3 đồng mấy square feet đó. Đây, giờ tôi làm tôi toilet. Này, tháo hết rồi đó. Giờ chỉ có lót nữa là vai nò nữa là xong. Không thôi, chơi cái đường này cho đẹp đi hả? Chơi về miếng cũng vậy. Không, cắt miếng rồi đụng thôi. Cắt miếng rồi cho nó đẹp, làm miếng rồi cắt nữa. Cắt bỏ một khúc, mình làm anh đo anh sao? Lấy cái này, đưa cho đây. Đúng rồi. Đúng rồi, đúng rồi. Hay vậy ta. Ghê vậy. Không ngờ, dữ ha. Phước làm gì vậy? Làm biết còn hơn là kỹ sư luôn thôi hả? Kỹ sư giờ không bằng luôn phải không? Tự lúc giá bữa qua không biết gì phải không? làm giờ còn hơn là cái bằng thợ chính luôn á. Ghê thiệt. Thành Phước là giờ dữ lắm nha. Lẹ làng nhẹ nhàng luôn. Học rất lẹ luôn. Mà còn cái bằng idea rất hay nữa chứ. Anh xóa đi. Làm chi phích quan hồi sửa mệt phải không? Đã yêu mến nhau mà sao tình xa nhỉ, bờ môi nào đắng đỏ năm tháng qua màu để con vui vẻ ai. Yêu thì yêu chưa biết yêu là chi. Hàng cây lá bay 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 bay, yêu tớ buồn tâm tớ về. Mùa thu đến bên em, vòng tay ấm lòng nghe đắng môi hỡi ai. Em ơi có hay ngoài phố không lên đèn, ai khóc ai bao giờ. Nếu yêu mến rồi bờ môi nào đắng đỏ quên thôi. Hảo quá.
bỏ thôi chứ sao vậy. Bây giờ đừng tới in đi, một in là còn hơi hở á. Có điều kiện mà. Nơi yêu mến nhau, bờ môi nào say đắm, bờ môi nào đắm đỏ. Năm tháng trôi qua, để có vui mấy ai. Con cá lóc chui theo thì phải sầu riêng hả? À. Ăn bình thường đấy đó. Bị mắc không? Mà nó không ngon lành đâu. Thảo quên thôi. Không có còn cái chỉ nữa mà. Còn cái đẹp nữa mà. Biết rồi. Nhưng mà lần sau cắt nó xa chút xíu cho đẹp. Cái gì? Em biết còn đẹp nhưng mà thảo nó hảo quá. Cái này rồi nha. Kìa. Nó hớp được không? Hớp chút xíu. Chấm cái gì đó. Sẽ bay nhanh nhất. Đây. Có là có. Cái này mới quan trọng nè. Nó đều. Đó. À. Thấy không? Ừ. Thấy. Giờ sao? Này vô trong rồi. Mình muốn lấy cho nó bằng cái này này. Em biết rồi, em biết rồi. Ừ, cho đẹp chứ gì. Giờ phải cắt nó miếng. Cái cái thước vuông này đâu ạ? Cái thước ba ké vậy. Biết rồi, em có làm rồi, biết rồi. Biết rồi. Ngoài kia. Này là cái hai cây với được cây dắt đít rồi để mái. À. À. Tại đó là bị khác. Đúng rồi, đúng rồi. Chị mới được chứ. Anh có cắt lộn mà không nè. Đúng rồi. Ừ, tự nhiên. Cô lấy cái xà beng nhỉ? Kê nó lên cái.
bài này chưa? Nó làm không? Được thì đỡ xuống thôi, còn mình nữa thôi. Chờ gì nữa? Được thì trống. Được thì để nó vào. Ừ, sáng xin chút cho nó ém nó tí xuống. Hơi. Vậy được rồi. Nữa tí nó cũng được. Cho nó chắc, cho đẹp đẹp lên, thấy nó đẹp chút xíu nha, nó vẫn chắc. Đúng rồi, đúng rồi. Chị mới được nhá. Anh có cắt lộn mà không nè. Đúng rồi. Ừ, tự nhiên. Cái này chưa? Nó làm không? Được thì đỡ xuống thôi, còn mình nữa thôi. Chờ gì nữa? Được thì trống. Được thì để nó vào. Ừ, sáng xin chút cho nó ém nó tí xuống. Hơi. Vậy được rồi. Nữa tí nó cũng được. Cho nó chắc, cho đẹp đẹp lên, thấy nó đẹp chút xíu nha, nó vẫn chắc. Ô cái này. Lấy cái nẹp của ta. À, cái nẹp này là chị đưa em cái này. Đây kìa, trên đó này chưa? Không sao. Em để thử cho nó có học không. Không được rồi. Rồi chắc cú như vậy chứ. Đóng gỡ hột của mình mất công gỡ. Em để cái nẹp của nó có học không. Cái này đúng rồi, hơi giãn. À đúng rồi. Đó. Chưa giữ ý này. Đó. Ok. Này ha.
Ôi, có đúng nhà không? Chơi. Quay trở lại không? Cá chơi giang xuống cạn mà biển đâm. Anh cho em lắm trong đời em giàu da. Còn có cặp có đôi đôi nhưng mà nơi bỏ anh cho đành cho lối cầu trần lóc chui theo cái dòng nước, con cá râu xuôi ngược theo dòng, cá lòng tông bên ao chờ chồng, cá chơi vàng xuống cạn mà biển đông. Anh thương em lắm thương đời em dầu dai, còn ngày mai mùa lúa lên đồng. Thứ ba với mẹ mong cao chào hai đứa mình bên nhau. Cá mẹ cũng gặp cá đôi, cá chơi của bạn, cá rô có bè. Cá lóc nói dưới nhà mẹ rừng, dù trong nước cạn chúng mình có nhau. Nước cạn mà có mình cũng nhau. Em thương em lắm, thương đời em giàu dai. Mới cho lúa lên đồng ba giới mâm cao chào hai đứa mình yêu nhau. Em thương lắm đời em giàu giá cho xích trọng chút thôi. Hơi hụt một tí, nhanh xét chút cho nó chắc.
ta lóc chú theo cây dòng nước, con cá râu chú ngược lên dòng, cá lầm tông bên ao tìm chồng, cá chơi vàng xuống cạn mà biển đông. Anh thương em lắm xuống đời em giàu dây, ngày mai mai mùa lửa lên đầy, anh về xin cầu ba dế mẹ, xin cao chào hai đứa mình bên nhau. Con cá lóc chui theo cây dòng nước, con cá trâu chui ngược theo dòng, cá lồng tông bên nhau tìm chồng, cá chê gàng xuống cầu biển đông. Anh thương em lắm trên đời em giàu dai, ngày mai lửa lên đầu, anh về đây cầu xin ba dế mẹ. Mâm cao chào hai đứa mình bên nhau. Đã là cá còn có cặp mà có đôi, vì mà em nỡ bỏ tôi cho đành, cho cây sầu uống máu trầu xanh. Lúa đồng nay đã tới mùa chín gặt, không bàn tay em nó rụng tơi bời. Anh ra sông vắng bóng chiều em dọc nước, nhìn cá rơi thui thủi bên sông. Anh nhớ về em cùng bao nhiêu kỷ niệm, thương lúa nào thương cá nước về sông. Đã là cá còn có cặp có đôi, tại sao mi đã bỏ ta cho đành, cho cây sầu heo ua lá trầu xanh. Đẹp quá vậy. Lúa đồng nay đã tới mùa chín gặt, con bàn tay em nó rụng tay bay. Sao? Anh ra sông vắng bóng chiều em dòng nước, nhìn cá rô xuôi ngược bên dòng. Xong rồi nè. Cá tìm bên ao tìm chồng, cá chơi vàng xuống càng biển đông. Cái chân này nó ngay cái lỗ này nó rồi thì mình để á, toilet ngay nè, để mỗi em ba em mình để ngay như này nha, một hai ba là để như thẳng xuống nha, không có nghiêng qua bên lại nha. Ok. Ừ. Không phải nó chật đi. Tương lúa đầy cá nước đầy sông, anh ra sông vắng bóng chiều em dòng nước.
có luôn. Anh nhớ về em. Trời ơi, chưa dấp dấp mặt. Ừ. Nước nhiều vậy. Không dám đâu. Không gì đâu một tí. Không. Không. Anh nên đổ em chùi nữa. Đá là cá còn có cặp có đôi. Vậy mà em đã bỏ tôi cho đành. Cho đây sao. Ua lá đầu sao không sao. Anh cứ đi ngay vậy đó là nó không có đổ nữa đâu. Không bàn tay em nó rụng tay bài. Rồi bây giờ anh để xuống đây nè. Em một bên, anh một bên nha. Đó, anh can sao mà lọt vô cái lỗ nó đúng luôn nha. Dở này đâu, dở nè. Đó. Nghe chưa? Đè xuống chưa, nghe chưa, anh nghe lỗ chưa? Nghe chút. Đó. Rồi. Đó, nó vậy đó. Rồi. Để xuống. Xong xuôi. Hoàn thành. Toàn lỗ. Dưới bắt này nữa. Dưới xong rồi phải không? Còn nữa không? Xả nước thôi. Mở nước lên nó có lít không? Ok. Còn cái nè. Ồ. Xong rồi cả nhà. Một hồi một kê đổ hết trơn. Chào cả nhà. Sáng được tối thật vui nha. Công trình bếp nhà tắm đã xong. Anh Phước bắt cái xương nữa xong rồi. Toilet đã ok rồi. Dặn nước chảy phè phè rồi rồi. Đây. Nó lên từ đây.